chúng ta cùng nhau tìm hiểu cách thay nền sản phẩm một cách đơn giản nhất. Các bạn có thể thay nền trắng, nền có sẵn, hoặc các bạn có thể sử dụng trí thông minh nhân tạo để tạo ra một cái nền các bạn muốn. Để các bạn làm chính xác theo hướng dẫn này thì chúng ta nhấp vào đây và nhấp vào ứng dụng. Sau đó các bạn hãy chọn đến beta và cài đặt phiên bản Photoshop beta mới nhất. Nếu các bạn đã cài rồi mà ở phiên bản cũ hơn thì nó sẽ hiện chữ nâng cấp. Các bạn hãy nhấp vào đó để nâng cấp lên phiên bản mới nhất thì các bạn mới có được những tính năng giống như ở trong hướng dẫn này. Các bạn có thể tham khảo chi tiết cách cài phiên bản Photoshop beta qua video đang hiển thị ở phía trên hoặc bài viết mình đính kèm ở trong phần mô tả. Di chuyển đến góc trái, chúng ta nhấp vào Edit và chọn đến tính năng cuối cùng. Sau đó các bạn chọn vào phần Image Processing đây thì các bạn sẽ thấy hai lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên là tách nền dựa trên cái máy tính của bạn. Nó sẽ cho kết quả nhanh hơn nhưng mà không chính xác bằng lựa chọn Cloud ở phía dưới. Thông thường thì mình sẽ chọn Cloud, có nghĩa là chúng ta sẽ thao tác tách nền ở trên máy tính nhưng mà cái thao tác đó lại được xử lý ở trên máy chủ của Adobe. Nó sẽ cho kết quả tốt hơn rất nhiều. Sau đó chúng ta nhấp vào OK như vậy. Mình sử dụng kho ảnh miễn phí của Adobe Stock. Các bạn có thể tải qua link đính kèm ở trong phần mô tả. Theo mặc định thì ở trong Photoshop Beta nó luôn hiển thị một cái menu ngữ cảnh. Các bạn có thể nhấp vào đây để di chuyển sang vị trí khác. Các bạn có thể đưa qua bất kỳ vị trí nào. Ngoài ra các bạn có thể nhấp vào đây, chọn Reset thì nó sẽ quay trở lại cái vị trí mặc định. Nếu các bạn không thấy menu này thì hãy nhấp vào Windows, sau đó chọn đến đây. Ví dụ mình muốn tách nền bức ảnh này thì chúng ta nhấp vào Remove Background. Mình sẽ nhấn phím Z để chuyển sang công cụ Zoom và phóng lớn lên để các bạn cùng xem. Như các bạn thấy, nó tách rất chính xác. Vậy làm thế nào để thay nền màu trắng? Các bạn hãy di chuyển sang bên phải, nhấp vào đây. Như các bạn thấy, nó đang ở màu đen đúng không? Các bạn hãy nhấp vào đây và kéo qua bất kỳ vị trí nào các bạn muốn. Màu xám, kéo lên trên thì chúng ta có màu trắng thôi. Sang bên phải một chút, chúng ta nhấp vào OK. Chúng ta đã có nền màu trắng và có thêm nền background 1. Rất đơn giản đúng không ạ? Mình sẽ nhấn phím Ctrl Z để trả lại. Vậy làm thế nào để sử dụng những cái nền có sẵn? Chúng ta di chuyển đến Import Background và nhấp vào đây. Sau đó các bạn chỉ việc chọn nền và nhấp vào Plate. Di chuyển đến góc phải, chúng ta nhấp vào đây để thu nhỏ và phóng lớn. Ngoài ra các bạn có thể nhấp vào chính giữa để kéo qua, kéo lại như vậy. Mình sẽ nhấp phím Ctrl 0 để đầy màn hình như vậy. Sau đó chúng ta kéo qua và nhấp Enter, như vậy là xong. Các bạn có thể tải rất nhiều nền miễn phí ở trên trang Adobe Stock. Bây giờ mình sẽ nhấn phím Ctrl Z để trả lại. Trong một vài trường hợp thì các bạn không có nền hoặc các bạn cũng không muốn sử dụng cái nền có sẵn thì các bạn có thể nhấp vào Generate Background đây. Chức năng này sử dụng trí thông minh nhân tạo của Adobe. Các bạn có thể tạo ra bất cứ cái nền nào các bạn muốn và trông nó rất là thật. Ví dụ mình muốn có một cái nền gỗ nhưng mình không có sẵn cái nền đó thì mình sẽ viết nền gỗ vào đây. Sau đó chúng ta di chuyển sang bên phải và nhấp vào Generate. Nó sẽ gửi thông tin lên máy chủ của Adobe và xử lý ở trên đó. Như các bạn thấy, kết quả rất tốt và trông đẹp hơn rất nhiều so với cách sử dụng một cái nền có sẵn đúng không ạ? Chúng ta nhấp vào đây để xem trước và sau. Như các bạn thấy, những cái phần này trông rất tự nhiên và cảm giác nó có bóng ở đó. Nó không giống như là khi các bạn sử dụng cái nền có sẵn. Các bạn thấy ở đây là cảm giác phẳng hơn. Chúng ta nhấp vào đây để bật lại. Các bạn có thể chọn kết quả thứ hai và thứ ba. Ví dụ mình thích kết quả đầu tiên nhất. Bây giờ các bạn có thể nhấp vào đây để nâng cao chi tiết và độ sắc nét của cái nền này. Ngoài ra các bạn có thể nhấp vào đây để tạo thêm những cái nền khác gần giống với cái nền các bạn thích nhất. Ví dụ mình chọn kết quả thứ hai và thứ ba cũng rất đẹp. Các bạn chỉ việc thay đổi nội dung văn bản thì các bạn có thể thay bất cứ cái nền nào các bạn muốn mà không cần có sang cái nền đó. Để các bạn thấy được hiệu quả của tính năng này thì chúng ta sẽ chuyển sang bức ảnh thứ hai. Ví dụ các bạn bán một đôi giày và các bạn muốn thay cái nền khác để đôi giày của bạn trông nó đẹp hơn. Ví dụ như là các bạn muốn nó ở trong môi trường tự nhiên thay vì ở trên một cái nền xanh như vậy. Tương tự phần trước, chúng ta nhấp vào đây để xóa nền. Di chuyển sang bên trái, chúng ta nhấp vào Generate Background. Các bạn chưa có ý tưởng nào về cái nền phía sau cả thì các bạn chỉ việc để trống như vậy và các bạn nhấp vào đây. Sau đợi một chút, kết quả đầu tiên trông khá tốt nhưng phần này không tự nhiên. Mình sẽ chọn kết quả thứ hai thì các bạn thấy rằng trông rất đẹp, gần như là một bức ảnh các bạn tự chụp. Chúng ta chọn kết quả thứ ba, trông cũng rất đẹp. Ví dụ mình thích kết quả này. Chúng ta nhấp vào đây để tạo thêm nhiều kết quả mới. Như vậy chúng ta vừa tìm hiểu xong cách thay nền sản phẩm dễ nhất. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Nếu như các bạn thích thì đừng quên nhấn like và đăng ký kênh. Cũng đừng quên tham khảo những bài viết mình đính kèm ở trong phần mô tả nhé. Còn bây giờ chúng ta phải tạm biệt rồi. Bye bye.